Đấy, rồi. Lên. Con này to này. Con này phê quá. Con này quá phê luôn. Quá đẹp luôn. Được. Nhớ cái khoe cái nào. Ai cái sạc coi mua được chưa coi. Quá ngon luôn. Rồi, ăn rồi, ăn rồi. Lên. Lên. Lên hàng. Khoe hàng này. Đây một bì nữa ha. Ồ đây cũng phải 3-4 cân nữa này. Mưa đâu phi. Ôi, cái này pháo thấp, lên làng luôn. To. Con. Ai biết mẹ buồn vui thì mẹ kêu không thời gian mà không ngồi mẹ kêu không rồi. Ô nhưng mà được con là to nhất con. Không phải hay nữa. Lên 5 con đẹp đứa gì. Kéo rồi. Cân tế cân tế cân tế cân tế cân nữa mua cảm theo. Ai cái môi chiều môi cái nó đã không chơi công an lên lên luôn gớm nè. Cầm thủ này sạt cá gớm hôm nay chỉ được tiếp tục nhiều à. Không phải ai anh câu được cả đâu nhá. Câu để kiếm cờ yến là được. Lên. Lên rồi. Ừ, thích này. Con đường đẹp này à. Rồi. Nhiều qua nhiều lại. Rít hai cái đầu. Chọc lọc như nhau. Chọc lọc như nhau. Lên. Chọc lọc như nhau. Đẹp quá. Ý trời. Con này nhỏ đúng không? Nhiều đó. Vài ba cân rồi đó. Còn con là to không? Bằng con tay cả đâu. Còn con đây, con to đây, con này chay thịt nữa. Cần thủ này giỏi này. Con này to à? Mà to thế. Ôi, bao lên lâu. Con này to không? Cũng được. Con rửa là được rồi. Ui, lên luôn. Ngon. Không có vượt bỏ ha. Không có vượt. Không mang chun đi à? Đi câu công nữa à? Đi gần là gọi là công nhờ à? Đừng có kéo rồi này. Không phải đi ra đi.
Pháo đỏ ăn rồi, pháo đỏ to ăn rồi, pháo đỏ to ăn rồi. Nhắc không đọc à? Thế na ná đọc á? Rồi, đóng. Con nó quá đẹp luôn. Lùm hàng, con đẹp vậy. Hai lượng không? Được. Đó, đóng, con nó to. Wow, wow trời. Hay quá. Mưa nó phí rồi, bữa nay ngon rồi. Mưa rô phí nha. Mưa cà rô rồi. Câu mấy con cá mà tôi được nguyên cho mày. Ừ. Trung có mất đâu. Con bắt con. Đấy, rồi. Lên. Con này to này. Con này phê quá. Con này quá phê luôn. Quá đẹp luôn. Được. Nhớ cái khoe cái nào. Quá ngon luôn. Rồi, ăn rồi, ăn rồi. Lên. Lên. Lên hàng. Con này đẹp. Con này đẹp. Cá này ăn ngon lắm đây. Yeah, cần thủ đây. Ô, rồi không cần phải nở luôn. Không cần phải thay môi luôn. Môi thì lâu. Môi nó lâu thật. Có được ba con mới thay được. Ừ. Đây là cá ngăn nữa. Rồi khoe hàng này nào. Khoe hàng, khoe hàng này. Wow. tưởng là ít mình nắm cánh cá gớm này. Ừ. Ừ. được con to, được mấy con dày. Đó, con ái khoe đằng nào. Đây một bì nữa hả? Ồ, đây cũng phải 3-4 cân nữa này. Ừ. Mưa rô phi. Ừ, cha. Nói chung đều cũng có cá to lắm đúng không? Cá mà ăn là lấp sau sáng luôn rồi này. Nghe không? Đây. À, này con đẹp nha. Chào năm đông anh em cầm thủ nha. Anh em về rồi. Ai biết mẹ buồn vui thì khi mẹ yêu không thời cần mà không ngồi. Mẹ nhô tóc sau để mẹ buồn, mẹ nhô tóc sau để mẹ buồn, mẹ nhô tóc sau. Hai chị em tóc bạc như nhau. Yeah.